Dạ, con chào cô chú và các bác. Nếu ai đang nghĩ rằng tổ yến mới là đỉnh cao của dinh dưỡng thì hôm nay con xin mời cô chú và các bác ở lại đến hết video. Vì con sẽ chia sẻ một sự thật có thể khiến mình bất ngờ. Nếu biết ăn đúng cách thì quả trứng, một món ăn rẻ tiền, quen thuộc, lại có thể bổ dưỡng hơn cả tổ yến. Con hiểu rằng khi bước vào tuổi trung niên hay đã nghỉ hưu thì sức khỏe và chế độ ăn hàng ngày luôn được cô bác quan tâm nhiều hơn. Có người chọn tổ yến, có người tin vào nhân sâm hoặc các loại thực phẩm bộ đắt đỏ. Nhưng nhiều khi một siêu thực phẩm lại nằm ngay trong gian bếp nhà mình, rất quen thuộc, dễ chế biến, mà ta thường bỏ quên. Đó là quả trứng. Trứng từng bị hiểu lầm suốt nhiều năm vì nỗi lo về cholesterol. Nhưng ngày nay, khoa học đã minh oan hoàn toàn cho quả trứng, thậm chí còn xếp nó vào hàng siêu thực phẩm. Trong video này, con sẽ cùng cô bác khám phá lý do vì sao trứng lại xứng đáng là báu vật trong chế độ ăn hàng ngày. Không chỉ vì nó chứa đầy đủ 20 loại axit amin thiết yếu, điều mà rất ít thực phẩm tự nhiên nào có được, mà còn bởi nó cung cấp hàng loạt dưỡng chất quý mà tổ yến, nhân sâm hay các loại thực phẩm cao cấp khác chưa chắc sánh bằng. Không những vậy, khả năng hấp thu protein trong trứng gần như tuyệt đối, đạt đến 98%, tức là cơ thể mình sử dụng hiệu quả gần như toàn bộ dưỡng chất trong mỗi quả trứng. Cô bác thân mến, con sẽ chia nội dung video thành các phần rõ ràng để mình tiện theo dõi, từ giá trị dinh dưỡng, khả năng hấp thu, cho đến cách ăn đúng để biến trứng thành món ăn vừa ngon, vừa bổ, vừa rẻ, nhưng hiệu quả không thua gì những thực phẩm đắt tiền. Con xin mời cô chú và các bác cùng theo dõi đến cuối video, và nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên đăng ký kênh Ăn Tốt Sống Khỏe để không bỏ lỡ những video mới nhất về cách chăm sóc sức khỏe tại nhà. Cô chú và các bác cũng có thể để lại bình luận bên dưới để con biết thêm suy nghĩ, chia sẻ và góp ý từ mình ạ. So sánh protein và axit amin trong trứng và tổ yến, trứng bình dân nhưng lại chất lượng cao hơn. Cô chú và các bác thân mến, khi nói đến dinh dưỡng, đặc biệt là protein, thành phần thiết yếu cho cơ bắp, miễn dịch và tái tạo tế bào, thì người ta thường nghĩ ngay đến các thực phẩm đắt tiền như thịt bò, tổ yến, nhân sâm. Nhưng có một điều mà không phải ai cũng biết, quả trứng bé nhỏ lại đang là một trong những nguồn cung cấp protein hoàn hảo nhất cho cơ thể người, đặc biệt là người lớn tuổi. Con xin chia sẻ một so sánh cụ thể để cô bác mình dễ hình dung hơn. Tổ yến khô đúng là rất giàu protein, chiếm khoảng 50% trọng lượng. Nghe thì có vẻ nhiều, nhưng khi các nhà khoa học phân tích kỹ, thì tổ yến chỉ có 3 loại axit amin thiết yếu: lysine, cysteine và arginine. Trong khi đó, cơ thể mình cần tới 9 loại axit amin thiết yếu mà tự thân không thể tạo ra được, bắt buộc phải lấy từ thực phẩm. Vậy quả trứng thì sao ạ? Lòng trắng trứng tươi chỉ chứa khoảng 10% protein, nhưng nếu làm khô như tổ yến thì tỷ lệ có thể lên tới 90% protein, một con số cực kỳ ấn tượng. Quan trọng hơn, trứng có đủ cả 9 loại axit amin thiết yếu và tổng cộng 20 loại axit amin khác nhau đúng theo nhu cầu sinh học của cơ thể người. Điều tuyệt vời là tỷ lệ các axit amin trong trứng được sắp xếp gần như hoàn hảo, giúp cơ thể mình hấp thu, chuyển hóa và sử dụng tối ưu. Đây là điều mà rất ít loại thực phẩm nào trong tự nhiên làm được, kể cả tổ yến hay nhân sâm. Con xin nhấn mạnh điều này, khả năng hấp thu protein từ trứng có thể đạt tới 98%, gần như toàn bộ. Trong khi đó, tổ yến dù giàu protein nhưng chỉ đạt khoảng 40% khả năng hấp thu sinh học. Nghĩa là mình ăn trứng, cơ thể tận dụng được gần như hết. Còn ăn tổ yến thì rất nhiều phần bị lãng phí do không hấp thu trọn vẹn được. Nghiên cứu từ Thái Lan và Trung Quốc sử dụng chỉ số sinh học Biological Value cho thấy protein trong trứng đạt 100 điểm tuyệt đối, còn tổ yến chỉ quanh mức 40 điểm. Đây là một sự chênh lệch rất lớn, nhất là đối với người lớn tuổi. Khi khả năng tiêu hóa và chuyển hóa kém đi, thì việc chọn loại protein dễ hấp thu lại càng quan trọng. Vậy giải pháp là gì ạ? Thay vì tốn nhiều tiền cho các thực phẩm đắt đỏ mà hấp thu không cao, cô bác mình hoàn toàn có thể bổ sung trứng vào bữa ăn hàng ngày từ 1-2 quả mỗi ngày. Vừa dễ chế biến, vừa tiết kiệm, mà lại đảm bảo được nguồn protein chất lượng cao, giúp duy trì cơ bắp, phục hồi thể lực, hỗ trợ miễn dịch và làm chậm lão hóa. Tuy nhiên, cô bác mình cũng cần lưu ý là không nên ăn trứng sống hoặc trứng lòng đào, vì sẽ làm giảm khả năng hấp thu protein và có thể gây hại do vi khuẩn. Cách tốt nhất vẫn là trứng luộc vừa chín tới hoặc hấp mềm để đảm bảo dinh dưỡng.
Cô chú và các bác nghĩ sao về so sánh này ạ? Trước đây mình có từng hiểu nhầm rằng tổ yến tốt hơn trứng không? Mình có đang dùng trứng mỗi ngày không? Con rất mong được nghe thêm chia sẻ của cô bác trong phần bình luận bên dưới. Vậy còn những yếu tố nào khác mà nhiều người đang ngộ nhận là tổ yến vượt trội? Mình cùng tiếp tục khám phá nhé cô bác. So sánh lượng đường và độ an toàn lâu dài. Trứng là lựa chọn lành hơn tổ yến. Cô chú và các bác thân mến, nhiều người vẫn nghĩ tổ yến là thực phẩm cực kỳ an toàn, dùng bao nhiêu cũng được. Nhưng nếu cô bác mình để ý kỹ thì sẽ thấy có một điểm rất đáng lo ngại. Đó là lượng đường tự nhiên có trong tổ yến cao hơn nhiều người tưởng. Theo phân tích dinh dưỡng, trong 100 gram tổ yến khô có thể chứa tới 25 gram đường, tức là chiếm đến 1/4 trọng lượng. Đây là lượng đường tự nhiên có sẵn trong tổ yến, chưa kể đến đường được thêm vào khi chế biến thành yến chưng hay nước yến đóng chai. Trong khi đó, quả trứng, cả lòng trắng lẫn lòng đỏ, gần như không chứa đường. Đây là một điểm cộng rất lớn, đặc biệt là trong bối cảnh hiện nay khi mà phần lớn người Việt Nam đang ăn thừa đường mà không biết. Con từng gặp một bác ngoài 60 tuổi, mỗi sáng đều ăn yến chưng, nhưng đường huyết lại tăng cao bất thường. Sau này mới phát hiện là do lượng đường tự nhiên trong yến cộng thêm đường nấu vào, khiến bác vô tình dùng đến 6-7 muỗng cà phê đường mỗi ngày mà không hay. Ăn thừa đường trong thời gian dài là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến nhiều bệnh nguy hiểm: tiểu đường, gan nhiễm mỡ, béo phì, cao huyết áp, suy giảm miễn dịch, lão hóa sớm, những bệnh mà người lớn tuổi rất dễ gặp phải. Cô bác có để ý không ạ? Mỗi lần đi khám sức khỏe là bác sĩ lại nhắc kiêng đường, hạn chế ngọt, giữ đường huyết ổn định. Thế nhưng mình lại không để ý rằng một chén yến tưởng chừng vô hại lại có thể chứa đến 4-5 thìa cà phê đường tự nhiên, rất dễ gây ra mất kiểm soát đường huyết nếu dùng thường xuyên. Ngược lại, trứng là một thực phẩm cực kỳ an toàn về mặt chỉ số đường huyết GA, gần như bằng không. Điều này có nghĩa là ăn trứng không làm tăng đường huyết đột ngột, rất phù hợp với cô bác đang mắc tiểu đường, tiền tiểu đường hoặc muốn kiểm soát đường huyết ổn định lâu dài. Một điểm nữa cô bác mình cần lưu ý là nhiều người sau 60 tuổi bắt đầu gặp tình trạng rối loạn dung nạp đường, nghĩa là ăn bình thường thôi mà đường huyết vẫn lên cao. Trong trường hợp này, những thực phẩm không đường như trứng lại là lựa chọn lý tưởng hơn cả. Vậy nên, nếu so sánh một cách công bằng, thì trứng tuy đơn giản mà lại lành hơn tổ yến rất nhiều, nhất là khi dùng lâu dài. Nếu cô bác đang cần kiểm soát đường huyết, mỡ máu hoặc muốn phòng bệnh chuyển hóa, thì con xin khuyến khích nên ưu tiên ăn trứng thay vì lạm dụng tổ yến. Chỉ cần ăn đều đặn 4-6 quả trứng mỗi tuần, chế độ ăn ít đường, nhiều rau xanh là mình đã giúp cơ thể khỏe lên rõ rệt rồi ạ. Cô bác thấy sao ạ? Mình đã bao giờ để ý lượng đường trong tổ yến chưa? Cô bác có từng thấy ăn yến mà vẫn bị tăng đường huyết không? Con rất mong được lắng nghe thêm từ cô bác mình trong phần bình luận bên dưới nhé. Nhưng đường không phải là yếu tố duy nhất từng khiến quả trứng bị e dè. Có một hiểu lầm kéo dài hàng thập kỷ mà con tin rằng rất nhiều người trong chúng ta từng tin là thật. Đó chính là cholesterol. Cholesterol trong trứng có đáng lo như mình từng nghĩ. Thưa cô chú và các bác, con biết là trong suốt nhiều năm qua có rất nhiều người, đặc biệt là người lớn tuổi, từng e dè với quả trứng vì một lý do: sợ cholesterol. Có người còn tránh không dám ăn trứng cả năm trời vì nghĩ rằng ăn trứng là tăng mỡ máu, tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim, đột quỵ. Nhưng hôm nay, con xin phép được làm rõ một sự hiểu lầm lớn kéo dài suốt mấy chục năm nay. Đúng là trong lòng đỏ trứng có chứa khoảng 186mg cholesterol, nhưng điều quan trọng mà khoa học hiện đại đã khẳng định rất rõ, cholesterol trong thức ăn không phải là nguyên nhân chính làm tăng cholesterol trong máu. Cô bác biết không, hồi trước con có dịp trò chuyện với một bác trai 70 tuổi. Bác kiêng trứng suốt 5 năm vì lo mỡ máu. Nhưng khi con khuyên bác ăn lại mỗi sáng một quả luộc kèm rau xanh, thì sau 3 tháng xét nghiệm lại, mỡ máu vẫn ổn định, mà bác còn khỏe hơn, ăn ngon miệng hơn hẳn. Các nghiên cứu cho thấy 70-80% lượng cholesterol trong máu là do gan tự tổng hợp, chỉ có 20-30% là đến từ thực phẩm ăn vào. Và đặc biệt, cơ thể mình có một cơ chế điều chỉnh rất thông minh. Nếu ăn nhiều cholesterol từ thức ăn thì gan sẽ tự sản xuất ít lại để giữ cân bằng. Không chỉ vậy, cholesterol trong trứng chủ yếu là loại cholesterol tốt,
cần thiết để xây dựng màng tế bào, sản xuất hormone, nuôi dưỡng não bộ và hệ thần kinh. Một nghiên cứu tổng hợp trên tạp chí uy tín BMJ năm 2013 phân tích dữ liệu từ 17 công trình nghiên cứu lớn đã kết luận rằng ăn một quả trứng mỗi ngày không làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Ngược lại, trứng còn có nhiều lợi ích. Giảm nguy cơ đái tháo đường tuyếp 2 tới 28%, giảm nguy cơ tăng huyết áp tới 32%, cải thiện trí nhớ, thị lực và hệ miễn dịch nhờ chất choline, lutein và vitamin D trong trứng. Đặc biệt hơn, một nghiên cứu ở Trung Quốc với hơn 400.000 người tham gia cũng cho thấy rằng những người ăn một quả trứng mỗi ngày có nguy cơ mắc bệnh tim thiếu máu cục bộ và xuất huyết não thấp hơn so với người không ăn trứng. Vậy giải pháp là gì ạ? Cô chú và các bác khỏe mạnh hoàn toàn có thể ăn từ 1-2 quả trứng mỗi ngày mà không lo bị tăng mỡ máu nếu như chế độ ăn tổng thể cân bằng, ít mỡ bão hòa, nhiều rau xanh và vận động hợp lý. Ngay cả với cô bác đang bị mỡ máu cao, bác sĩ dinh dưỡng cũng khuyên là không cần kiêng tuyệt đối trứng mà chỉ cần kiểm soát tổng lượng béo xấu trong ngày. Tuy nhiên, mình nên hạn chế chiên trứng với nhiều dầu mỡ và ưu tiên trứng luộc hoặc hấp để tránh làm tăng lượng chất béo không cần thiết. Một quả trứng luộc vào buổi sáng hay buổi tối đều là lựa chọn tuyệt vời. Cô bác thấy sao ạ? Trước giờ mình có từng hiểu nhầm về cholesterol trong trứng không? Con rất mong cô bác chia sẻ trải nghiệm thực tế của mình dưới phần bình luận để cùng nhau trao đổi thêm ạ. Vậy ngoài cholesterol, còn dưỡng chất nào khiến nhiều người chọn tổ yến thay vì trứng không? Con xin mời cô bác cùng bước sang phần vi chất và khoáng chất, nơi sự thật thêm một lần nữa khiến mình ngạc nhiên. Vi chất và khoáng chất, ai mới thật sự giàu có hơn, trứng hay tổ yến? Cô chú và các bác thân mến, khi mình nói đến thực phẩm bổ thì nhiều người thường nghĩ ngay đến canxi, sắt, kẽm, magie, đồng, tức là các khoáng chất và vi chất thiết yếu cho cơ thể. Và đúng là tổ yến cũng có những khoáng chất quan trọng, nhưng nếu mình so sánh kỹ thì quả trứng tưởng chừng đơn giản lại là một kho báu thực sự ẩn giấu nhiều điều bất ngờ. Con từng gặp một bác gái ngoài 65 tuổi, bác ăn tổ yến mỗi tuần vì nghĩ bổ sung canxi cho xương, nhưng lại không mình đang nạp thêm gần 2 gam muối mỗi lần dùng, khiến huyết áp dao động thất thường. Sau này bác đổi sang ăn trứng luộc kèm rau thì chỉ số ổn định rõ rệt. Con xin chia sẻ chi tiết hơn để cô bác thấy rõ ạ. Tổ yến khô đúng là chứa khá nhiều canxi, khoảng 674mg 100g, rất tốt cho xương. Ngoài ra còn có một lượng magie giúp thư giãn thần kinh. Nhưng có một điểm mà rất ít người để ý, tổ yến cũng chứa rất nhiều natri, lên tới 1987mg 100g khô, tương đương gần 5g muối. Mà cô bác mình biết rồi đó, người cao tuyến nghị chỉ nên tiêu thụ dưới 2g natri mỗi ngày. Tức là nếu ăn nhiều tổ yến, cơ thể có thể bị thừa muối, gây hại cho tim mạch, huyết áp, thận, nhất là với cô bác đang có bệnh lý nền. Trong khi đó, trứng có ít natri hơn rất nhiều, lại chứa các vi chất thiết yếu một cách cân bằng và dễ hấp thu hơn. Cụ thể, canxi khoảng 65mg mỗi quả, vừa đủ cho xương mà không lo dư thừa. Sắt giúp tạo máu, ngừa thiếu máu, đặc biệt quan trọng cho người lớn tuổi. Kẽm hỗ trợ miễn dịch, lành vết thương, cải thiện chức năng sinh lý. Selen, đồng, mangan tuy là vi lượng nhưng đóng vai trò rất lớn trong việc chống oxy hóa, tăng đề kháng. Một điểm nữa con rất muốn nhấn mạnh, các khoáng chất trong trứng được cơ thể hấp thu rất hiệu quả vì chúng có mặt cùng với các vitamin tan trong chất béo như vitamin D, giúp tăng hấp thu canxi và sắt. Đây là lợi thế mà không phải thực phẩm nào cũng có. Tức là dù trứng có lượng vi chất khiêm tốn hơn tổ yến về con số, nhưng lại được hấp thu và sử dụng hiệu quả hơn nhiều. Vậy nên nếu mình đặt tiêu chí là ăn vào để cơ thể thật sự dùng được, thì quả trứng tuy nhỏ lại là nguồn vi chất lý tưởng hơn, đặc biệt là với người lớn tuổi có hệ tiêu hóa, chuyển hóa không còn tốt như trước. Cô chú và các bác thấy sao ạ? Mình có từng nghĩ rằng tổ yến lại có nhiều muối như vậy không? Và từ trước đến giờ mình có để ý đến lượng sắt hay kẽm trong quả trứng không? Con rất mong được nghe thêm chia sẻ của cô bác trong phần bình luận bên dưới. Không chỉ giàu khoáng chất, quả trứng còn là một kho vitamin tự nhiên mà ít ai ngờ tới. Mình cùng nhìn kỹ hơn để thấy sự khác biệt nha cô bác. Trứng, kho vitamin tự nhiên giàu hơn tổ yến. Cô chú và các bác thân mến, chúng ta vẫn thường được nghe rằng tổ yến là thực phẩm cao cấp, nhiều dưỡng chất, đặc biệt là vitamin. Nhưng thực tế thì sao?
khi con tìm hiểu sâu hơn về thành phần của hai thực phẩm này, thì kết quả lại khiến con rất bất ngờ. Quả trứng, tưởng là đơn giản, lại chứa nhiều vitamin hơn tổ yến cả về số lượng lẫn hàm lượng. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, vitamin D và choline là hai trong những vi chất quan trọng nhất giúp giảm nguy cơ sa sút trí tuệ ở người cao tuổi. Và quả trứng là một trong số ít thực phẩm tự nhiên chứa cả hai loại này cùng lúc. Tổ yến có một số loại vitamin nhóm B như B1, B2, B3, B6, B12, một ít vitamin E, D, E và folate nhìn qua thì có vẻ đủ. Nhưng khi so với trứng thì quả trứng thực sự là một kho vitamin tự nhiên đúng nghĩa. Cụ thể, trong một quả trứng có chứa vitamin A, tốt cho thị lực, miễn dịch làn da. Vitamin D, hỗ trợ hấp thu canxi, duy trì xương chắc khỏe. Vitamin E, chống lão hóa, bảo vệ tim mạch. Vitamin K, hỗ trợ đông máu và sức khỏe xương. Vitamin nhóm B đầy đủ B1, B2, B3, B5, B6, B9, B9, B12, cần thiết cho hệ thần kinh, máu, năng lượng và trao đổi chất. Choline, dưỡng chất đặc biệt giúp tăng trí nhớ, ngừa suy giảm nhận thức. Lutein và zeaxanthin, hai chất chống oxy hóa mạnh giúp bảo vệ mắt khỏi thoái hóa điểm vàng đục thủy tinh thể. Theo Viện Dinh dưỡng Quốc gia Việt Nam, người cao tuổi thường thiếu vitamin D, B12 và choline, các vi chất có nhiều trong trứng, giúp hỗ trợ xương chắc khỏe, cải thiện trí nhớ và giảm nguy cơ loãng xương, sa sút trí tuệ. Cô bác có thấy không ạ? Quả trứng tuy nhỏ bé nhưng lại hội tụ gần như đầy đủ các vitamin thiết yếu mà cơ thể người cần. Điều tuyệt vời hơn nữa là các vitamin này thường đi kèm với chất béo tốt trong lòng đỏ trứng, giúp hấp thu tốt hơn nhiều so với dạng bổ sung bên ngoài. Còn tổ yến, tuy có một số vitamin nhưng lượng thường rất nhỏ, đặc biệt là các vitamin tan trong chất béo A, D, E, K thì gần như không có đáng kể. Vì tổ yến bản chất là thực phẩm gần như không có chất béo nên cơ thể cũng khó hấp thu những vitamin đó nếu chỉ ăn yến không. Vậy nên nếu cô bác muốn bổ sung vitamin tự nhiên từ thực phẩm hàng ngày thì trứng là lựa chọn hợp lý, kinh tế và hiệu quả hơn rất nhiều so với tổ yến. Một quả trứng vào buổi sáng có thể giúp cô bác mình tăng cường đề kháng, bổ mắt, chống mệt mỏi, hỗ trợ trí nhớ, giúp da khỏe đẹp hơn từ bên trong. Và con xin nhắc lại, tất cả những vitamin đó đều đến từ một loại thực phẩm duy nhất, quả trứng gà quen thuộc trong gian bếp nhà mình. Cô chú và các bác nghĩ sao ạ? Trước đây mình có từng nghĩ trứng lại giàu vitamin đến vậy chưa? Và mình có đang ăn trứng mỗi ngày để bổ sung vitamin chưa? Con rất mong được lắng nghe chia sẻ của cô bác trong phần bình luận bên dưới ạ. Nhưng chưa dừng lại ở đó đâu ạ. Có một chất đặc biệt thường chỉ nghe thấy trong tổ yến lại có mặt ngay trong quả trứng. Đó chính là axit sialic. Axit sialic, dưỡng chất quý cho trí não và miễn dịch. Trứng hay tổ yến vượt trội? Cô chú và các bác thân mến, nếu nói về một loại dưỡng chất có khả năng nuôi dưỡng trí não, tăng miễn dịch và bảo vệ tế bào, thì chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ ngay đến tổ yến, vì tổ yến nổi tiếng giàu axit sialic. Đây là chất từng được gọi bằng cái tên rất đẹp, dưỡng chất vàng cho não bộ. Và đúng là tổ yến có hàm lượng axit sialic cao, chiếm khoảng 10-15% trọng lượng. Nó đóng vai trò quan trọng trong việc cấu tạo màng tế bào thần kinh, tăng cường truyền tín hiệu và hỗ trợ phát triển trí nhớ. Với những đặc tính đó, tổ yến được xem là rất tốt cho trẻ em đang phát triển và người lớn tuổi suy giảm trí nhớ. Tuy nhiên, có một điểm con muốn cô bác mình cân nhắc kỹ. Axit sialic cũng là con dao hai lưỡi. Theo bác sĩ Trần Văn Phúc, một chuyên gia nổi tiếng trong ngành y, thì axit sialic cũng là nơi mở cửa để một số virus xâm nhập tế bào và trong một số trường hợp còn hỗ trợ sự nhân lên của tế bào ung thư. Vì thế, nếu cô bác đang có bệnh nền như viêm gan virus, ung thư hoặc hệ miễn dịch suy yếu, thì việc dùng nhiều tổ yến có thể cần được cân nhắc kỹ lưỡng hoặc nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng lâu dài. Vậy nếu không dùng tổ yến thì mình lấy axit sialic từ đâu? Câu trả lời lại quay về với quả trứng quen thuộc. Theo nghiên cứu, mỗi quả trứng gà chứa khoảng 20mg axit sialic, còn trứng vịt đen, trứng bắc thảo có thể chứa tới 200mg. Nếu ăn đều đặn 5 quả trứng gà mỗi tuần, cô bác đã có thể bổ sung lượng axit sialic tương đương một tổ yến mà lại an toàn, kinh tế và dễ tiêu hóa hơn rất nhiều. Quan trọng hơn, axit sialic trong trứng không gây dư thừa và cơ thể có thể tự điều chỉnh mức độ sử dụng tùy vào nhu cầu. Do đó, nó phù hợp với cả người khỏe mạnh lẫn người đang điều trị bệnh lý nền, không làm tăng nguy cơ như tổ yến nếu dùng lâu dài. Vậy nên, nếu mục tiêu của cô bác là tăng cường trí nhớ, nuôi dưỡng não bộ, cải thiện đề kháng,
thì trứng hoàn toàn có thay thế tổ yến một cách hiệu quả và an toàn hơn, đặc biệt trong bối cảnh mình cần tiết kiệm chi phí mà vẫn giữ gìn sức khỏe tốt. Và khi nhìn lại những so sánh từ đầu đến giờ, từ protein, đường, cholesterol, vi chất, vitamin cho đến axit sialic, ta có thể thấy rằng quả trứng tuy nhỏ nhưng giàu có và đa năng một cách không ngờ. Nhưng cô chú và các bác ơi, điều khiến con bất ngờ nhất vẫn còn ở phía sau. Có một giá trị đặc biệt của quả trứng mà rất ít người để ý, thậm chí còn xem nhẹ, dù nó chính là chìa khóa bảo vệ sức khỏe lâu dài cho người lớn tuổi. Vậy đó là gì? Và vì sao biết ăn trứng đúng cách lại quý hơn cả tổ yến? Con xin mời cô chú và các bác cùng bước vào phần cao trào ngay sau đây ạ. Điều khiến quả trứng trở nên vô giá không chỉ vì dinh dưỡng. Cô chú và các bác thương mến, từ nãy giờ con đã chia sẻ với cô bác rất nhiều so sánh giữa trứng và tổ yến về đạm, axit amin, đường, cholesterol, vi chất, vitamin và cả axit sialic. Nhưng sự thật là giá trị lớn nhất của quả trứng không chỉ nằm ở dinh dưỡng, mà nằm ở một điều đặc biệt mà con tin là rất nhiều người trong chúng ta chưa từng để ý đến. Đó chính là sự gần gũi và tính thực tế của quả trứng trong đời sống hàng ngày. Tổ yến quý thì quý thật, nhưng khó mua, đắt đỏ, chế biến cầu kỳ, không phải lúc nào cũng có sẵn. Trong khi đó, quả trứng thì có mặt ở mọi nhà, mọi chợ, mọi bữa ăn. Cô bác ở quê hay thành phố đều có thể dễ dàng tìm mua. Trứng dễ ăn, dễ nấu, không cần tẩm bổ cầu kỳ, không phải cao lương mỹ vị, nhưng lại chính là nguồn dưỡng chất nền tảng giúp cơ thể duy trì ổn định mỗi ngày. Và hơn hết, trứng không gây áp lực lên tài chính, giúp cô bác yên tâm chăm sóc sức khỏe lâu dài. Điều rất quan trọng khi mình bước vào tuổi nghỉ hưu, thu nhập không còn ổn định như trước. Một thực phẩm muốn thật sự tốt không chỉ cần giàu dinh dưỡng, mà còn cần phải phù hợp với điều kiện sống, dễ duy trì đều đặn. Và quả trứng chính là món quà trọn vẹn như vậy. Không phải ngẫu nhiên mà người xưa có câu giàu ăn yến, nghèo ăn trứng. Nhưng nếu hiểu đúng và ăn đúng cách thì quả trứng không phải là món ăn của người nghèo, mà là lựa chọn thông minh, đầy yêu thương, dành cho sức khỏe, từ người già đến trẻ nhỏ. Và chính nhờ những điều bình dị đó mà quả trứng xứng đáng được gọi là siêu thực phẩm quốc dân, thứ mà mỗi gia đình Việt nên trân trọng và sử dụng mỗi ngày. Trứng, món quà dinh dưỡng bình dị mà kỳ diệu. Thưa cô chú và các bác, đến đây con xin được tổng kết lại những điểm chính mà mình đã cùng nhau khám phá trong video ngày hôm nay, để cô bác có thể ghi nhớ và áp dụng dễ dàng. Trứng chứa protein chất lượng cao, đầy đủ 9 loại axit amin thiết yếu, với khả năng hấp thu lên đến 98%, vượt xa tổ yến. Không chứa đường, cực kỳ phù hợp với người cao tuổi, người bị tiểu đường, gan nhiễm mỡ, béo phì hay cao huyết áp. Cholesterol trong trứng lành tính, không làm tăng mỡ máu như nhiều người vẫn lo lắng nếu ăn đúng cách và điều độ. Giàu vitamin và khoáng chất, đặc biệt là vitamin A, D, B12, E, kẽm, sắt, choline, hỗ trợ toàn diện cho mắt, não bộ, miễn dịch và xương khớp. Chứa axit sialic tự nhiên, giúp nuôi dưỡng trí nhớ, tăng miễn dịch mà vẫn an toàn cho người có bệnh lý nền. Rẻ tiền, dễ tìm, dễ chế biến, phù hợp với mọi điều kiện sống, giúp duy trì chăm sóc sức khỏe bền vững lâu dài. Tóm lại, quả trứng không chỉ là một món ăn bổ dưỡng mà còn là một giải pháp sức khỏe thông minh, tiết kiệm và thực tế cho mỗi gia đình Việt. Con tin rằng nếu cô chú và các bác ăn trứng đúng cách, đều đặn từ 4 đến 6 quả mỗi tuần, kết hợp với rau xanh và các thảo dược quanh nhà, thì quả trứng sẽ không thua gì tổ yến, thậm chí còn vượt trội hơn về sự toàn diện, tính an toàn và khả năng hấp thu lâu dài. Và nếu hôm nay cô bác nhận ra được điều đó, thì con tin rằng sức khỏe của mình sẽ được nâng đỡ từ những điều giản dị nhất trong căn bếp yêu thương của gia đình. Minh oan cho quả trứng, sự thật ít ai ngờ tới. Cô chú và các bác kính mến, con xin hỏi thật lòng một điều. Có bao nhiêu người trong mình đã từng nghĩ rằng ăn trứng thì tăng cholesterol, tăng mỡ máu, gây đầy bụng, nóng gan? Nếu có thì không có gì phải ngại cả, vì con biết có đến 7 đến 8 người trong 10 người lớn tuổi từng nghĩ như vậy. Chính vì hiểu lầm đó, nhiều cô chú đã cắt hẳn trứng ra khỏi bữa ăn hàng ngày, hoặc ăn rất ít, rất dè chừng. Trong khi thật ra, khoa học hiện đại đã minh oan cho quả trứng từ rất lâu rồi. Hiểu lầm về trứng bắt đầu từ những năm 1960, 1970, khi người phát hiện trong lòng đỏ trứng có chứa cholesterol. Nhưng về sau, khi nghiên cứu kỹ hơn, người ta mới biết rằng
Cholesterol trong trứng là loại tốt, không gây xơ vữa động mạch nếu điều độ, và chính gan của mình mới là nơi điều tiết lượng hẹp cholesterol chứ không phải do trứng gây ra. Thậm chí ăn trứng đều đặn giúp giảm viêm, ổn định đường huyết, bảo vệ gan và nuôi dưỡng não bộ, điều mà tổ yến hay thịt đỏ chưa chắc làm được. Cô chú thấy không ạ? Một thực phẩm rẻ tiền sẵn có, suốt bao năm nay bị hiểu sai và bị đối xử không công bằng. Trong khi chính nó lại có thể giúp mình ngủ ngon hơn, tiêu hóa tốt hơn, giảm đau xương khớp, bổ gan, sáng mắt và tăng cường miễn dịch, trí nhớ rõ rệt. Và điều tuyệt vời nhất là ăn trứng, con không cần phải cầu kỳ, không cần thuốc thang, không phải tốn hàng trăm nghìn mỗi ngày. Chỉ cần biết 7 cách chế biến đúng, kết hợp đúng với các loại rau, củ, lá quanh nhà là đã đủ tạo ra một món ăn dưỡng sinh tuyệt vời mỗi sáng, mỗi tối. Vậy 7 cách ăn trứng như thế nào? Dùng với mật ong thì bổ gan, ngủ ngon. Kết hợp ngải cứu thì mạnh gân cốt. Nấu với kỳ tử, táo đỏ thì sáng mắt, bổ huyết, an thần. Từng món ăn đều công dụng riêng, đơn giản, dễ làm mà hiệu quả không thua gì thuốc bổ. Ở phần tiếp theo, con xin hướng dẫn từng món một để cô chú có thể tự làm tại nhà, vừa tiết kiệm, vừa an toàn, vừa nuôi cơ thể mình từng ngày. 7 cách ăn trứng tốt hơn cả tổ yến. Cô chú và các bác kính mến, nếu cô chú vẫn nghĩ trứng chỉ có thể chiên, luộc, kho, thì con xin mời mình thử 7 công thức mới, đơn giản nhưng hiệu quả dưỡng sinh lại vô cùng bất ngờ. 1. Trứng hấp mật ong và nghệ. Giải độc gan, ngủ ngon, giảm viêm. Đây là món thần dược cho cô chú nào hay mất ngủ, nóng gan hay mệt mỏi. Nguyên liệu: một quả trứng gà ta, một thìa cà phê bột nghệ hoặc nghệ tươi dạ nhuyễn, một thìa mật ong nguyên chất. Cách làm: đánh tan trứng với nghệ và mật ong, đem hấp cách thủy khoảng 15 phút là dùng được. Hiệu quả: curcumin trong nghệ kết hợp với lecithin trong trứng tăng khả năng chống viêm, bảo vệ gan gấp đôi theo nghiên cứu từ Viện Y học Ấn Độ. Lưu ý, nên dùng vào buổi tối, sau ăn 2 tiếng giúp cô chú dễ ngủ, nhẹ bụng, sáng da. Mời bình luận, cô chú nào từng bị mất ngủ hay nóng gan có thể thử ngay món này nhé, rồi để lại bình luận. Tôi sẽ thử trứng hấp mật ong tối nay. 2. Trứng chiên ngải cứu, bổ huyết, giảm đau khớp, nhức đầu. Đây là món quen thuộc, nhưng nếu làm đúng cách sẽ phát huy hết dược tính. Nguyên liệu: một nắm ngải cứu già, loại nhiều tinh dầu, 3-4 năm tuổi càng tốt, một quả trứng gà ta. Cách làm: xào sơ ngải cứu cho chín bớt rồi mới cho trứng vào chiên mềm. Không nên trộn sống rồi chiên ngay vì ngải cứu cần thời gian chín lâu hơn. Hiệu quả: theo y học cổ truyền Trung Quốc, ngải cứu giúp bổ máu, điều hòa huyết áp, ức chế tế bào u ác. Kết hợp trứng khè càng mạnh tác dụng dưỡng huyết, giảm đau. Lưu ý, ăn vào sáng sớm hoặc trưa, không nên ăn buổi tối vì tính ấm có thể gây mất ngủ với người quá mẫn cảm. Mời bình luận, nếu cô bác từng bị đau đầu, nhức mỏi, mời thử món này vài ngày liên tục xem sao. Ai thử rồi, con xin mời chia sẻ cảm nhận thật nhé. 3. Trứng hấp lá mơ lông. Nuôi đường ruột, chữa tiêu chảy, lạnh bụng. Món ăn dân dã nhưng lại là cứu tinh cho người lớn tuổi bị rối loạn tiêu hóa. Nguyên liệu: lá mơ lông, rửa sạch, thái nhuyễn, một quả trứng gà. Cách làm: trộn lá mơ với trứng, đem hấp chín hoặc chiên mềm đều được. Hiệu quả: lá mơ chứa chất kháng khuẩn tự nhiên, giúp giảm viêm đại tràng, làm ấm bụng và ổn định tiêu hóa theo nghiên cứu của Viện Dược liệu Việt Nam. Lưu ý, ăn khi còn ấm, tránh ăn nguội lạnh. Mỗi tuần dùng 2-3 lần nếu có triệu chứng rối loạn tiêu hóa. Mời bình luận, ai hay đầy bụng, tiêu chảy nhẹ, con mời thử món này xem có đỡ không nhé. Đừng quên để lại bình luận cho con biết. 4. Trứng hấp kỳ tử và táo đỏ, tăng trí nhớ, bổ máu, ngủ sâu. Đây là món ăn dưỡng não, bổ huyết nổi tiếng trong Đông y Trung Hoa. Nguyên liệu: 5 quả táo đỏ, một thìa kỳ tử, một quả trứng gà. Cách làm: nấu táo đỏ và kỳ tử trong 300 ml nước cho mềm, sau đó đập trứng và đánh nhẹ, hấp cách thủy 15-20 phút. Hiệu quả: kỳ tử giúp bổ gan, tăng tuần hoàn máu não, táo đỏ dưỡng huyết, an thần, trứng cung cấp choline và B12 giúp tăng trí nhớ theo nghiên cứu Đại học Dược Bắc Kinh. Lưu ý, nên dùng buổi tối trước ngủ 1-2 tiếng, không dùng nếu đang cảm sốt. Mời bình luận, cô chú nào hay quên hay mất ngủ có thể thử món này vài hôm rồi chia sẻ giúp con hiệu quả nhé. 5. Trứng hấp lá hẹ, cường dương, trị ho, tăng sức đề kháng. Thưa cô chú và các bác, lá hẹ là vị thuốc dân gian quý, có mặt trong nhiều bài thuốc bổ thận, trị ho và tăng sinh lực. Nguyên liệu: lá hẹ tươi cắt nhỏ, một quả trứng gà, chút nước mắm nguyên chất. Cách làm: trộn tất cả hấp mềm khoảng 10-15 phút là dùng được.
Hiệu quả, theo đông y, lá hẹ có tính ấm, giúp hành khí, bổ thận, làm ấm phổi, đặc biệt tốt với người cao tuổi hay ho khan, hen nhẹ, suy nhược cơ thể. Lưu ý nên ăn vào sáng hoặc chiều, không nên ăn liên tục hàng ngày, tốt nhất là 3 đến 4 lần tuần. Mời bình luận, cô bác nào hay ho lâu ngày, lạnh bụng, cơ thể yếu, còn mời thử món này xem có dễ chịu hơn không ạ? 6. Trứng hấp lá tía tô, giải cảm, chống đầy hơi, ấm bụng. Lá tía tô là kháng sinh tự nhiên rất mạnh, có tác dụng giải cảm, hỗ trợ tiêu hóa cực tốt. Nguyên liệu: lá tía tô tươi thái nhỏ, 1 quả trứng gà. Cách làm: trộn trứng với lá tía tô hấp mềm hoặc nấu cháo ăn nóng. Hiệu quả: tía tô chứa hoạt chất perilaudehyde giúp giảm sốt, chống viêm, tiêu đờm và giảm co thắt dạ dày, theo nghiên cứu của Viện Y học cổ truyền Việt Nam. Lưu ý nên dùng khi vừa mới cảm nhẹ, ớn lạnh, chướng bụng, không nên dùng nếu đang sốt cao. Mời bình luận, cô chú từng bị cảm nhẹ đầy hơi, con xin mời thử món trứng tía tô này rồi chia sẻ xem có dễ chịu hơn không ạ? 7. Trứng hấp với gừng tươi, trị lạnh bụng, buồn nôn, hỗ trợ tiêu hóa. Cuối cùng là món rất đơn giản nhưng đặc biệt tốt cho ai hay lạnh bụng, ăn không tiêu, dễ đẩy chướng sau bữa ăn. Nguyên liệu: vài lát gừng tươi thái sợi, 1 quả trứng gà, ít nước ấm. Cách làm: xào sơ gừng cho thơm, trộn với trứng, thêm chút nước rồi hấp chín. Hiệu quả: gừng giúp làm ấm dạ dày, kích thích tiêu hóa, giảm đầy hơi và buồn nôn. Rất phù hợp dùng sau tiệc tùng hoặc ngày thời tiết ẩm lạnh. Lưu ý, người huyết áp cao nên dùng ít gừng vài lát, không dùng gừng nếu đang sốt cao, nhiệt miệng. Mời bình luận, nếu cô bác hay đầy hơi, ăn không tiêu, thử món này vài hôm xem bụng có nhẹ hơn không nha. Với 7 món này, cô bác mình có thể luân phiên thay đổi trong tuần, vừa ngon miệng lại vừa dưỡng sinh hiệu quả. Con mong rằng từ hôm nay trở đi, trứng không chỉ là món ăn quen thuộc mà sẽ trở thành một vị thuốc quý trong mỗi bữa ăn gia đình. Và bây giờ con mời cô bác cùng con tổng kết lại video hôm nay ạ. Phân kết: quả trứng, báu vật nhỏ cho sức khỏe lớn. Thưa cô chú và các bác, video hôm nay có lẽ là một cuộc minh oan nhẹ nhàng cho quả trứng, món ăn tưởng bình dân mà lại giàu dưỡng chất đến không ngờ. Con xin được tóm tắt lại những điểm nổi bật mà con đã chia sẻ cùng cô bác. Trứng chứa protein chất lượng cao với tỷ lệ axit amin hoàn hảo cho cơ thể, hơn hẳn tổ yến. Không chứa đường, cực kỳ phù hợp với người cao tuổi, người có tiểu đường, gan nhiễm mỡ, huyết áp cao. Cholesterol trong trứng không gây hại, thậm chí còn giúp bảo vệ tế bào và não bộ. Dồi dào khoáng chất thiết yếu, hấp thu tốt, không gây thừa muối như tổ yến. Vitamin phong phú, đặc biệt là A, D, E, nhóm B, lutein, choline, rất cần cho thị lực, trí nhớ và miễn dịch. Có cả axit sialic tự nhiên, tốt cho não bộ mà không gây nguy cơ như trong tổ yến. Và đặc biệt, 7 món ăn kết hợp với thảo dược đã giúp quả trứng thực sự trở thành một bài thuốc dưỡng sinh trong gian bếp. Cô bác thấy không ạ? Chỉ với một quả trứng mỗi ngày, đơn giản, dễ nấu, dễ mua, là mình đã tự chăm sóc sức khỏe mỗi ngày một cách chủ động rồi đó ạ. Con mong rằng sau video này, cô chú và các bác sẽ yêu quý quả trứng hơn, ăn trứng một cách đều đặn, linh hoạt và đúng cách, để vừa ngon miệng, vừa bảo vệ sức khỏe lâu dài. Và nếu thấy cơ thể nhẹ nhàng hơn, ngủ ngon hơn, tiêu hóa tốt hơn, thì đó chính là dấu hiệu cho thấy cô bác đã ăn đúng cách rồi đó ạ. Nếu video này hữu ích, con xin mời cô bác bấm đăng ký kênh Ăn Tốt Sống Khỏe để mỗi tuần mình đều có thêm kiến thức nhẹ nhàng, dễ hiểu để sống vui, sống khỏe mỗi ngày. Và nếu cô bác có cách ăn trứng đặc biệt nào khác, con rất mong được học hỏi thêm. Cô bác hãy chia sẻ xuống dưới bình luận cho con biết với nhé. Cuối cùng, con xin nhắc nhẹ một điều quen thuộc nhưng rất quan trọng. Mỗi cơ địa một khác, nên trước khi áp dụng lâu dài bất kỳ cách nào, cô bác nên tham khảo thêm ý kiến của bác sĩ hoặc chuyên gia dinh dưỡng để đảm bảo an toàn và phù hợp với sức khỏe riêng của mình. Con xin cảm ơn cô chú và các bác đã theo dõi đến tận cuối video. Kính chúc cô bác thật nhiều sức khỏe, tâm an, thân khỏe, sống vui bên gia đình mỗi ngày. Và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo của Ăn Tốt Sống Khỏe.